tôi sẽ là một đóa hướng dương. Nếu là mai, tôi sẽ là một vầng mây ấm. Là người tôi che chở cho quê hương. Là chim tôi sẽ cất cao đôi cánh mềm. Từ nam ra ngoài bắc báo tin nói liền. Là hoa tôi nở tình yêu ban xuân. Cùng muôn trái tim nhắc ngày hòa bình. Là mây theo làn gió ta bay khắp trời. Nhìn xưa ngoài hùng đó xin tiếp lời. Là người xin một lần khi nằm xuống nhìn anh em đứng lên phát cao ngọn cờ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.